rất là thật thà, chân chất, nhưng mà đôi khi cũng nóng nảy. Ảnh thì cũng tâm lý, chiều chuộng người yêu. Nói chung là ảnh được. Và hy vọng là sau khi có vợ thì những cái điểm xấu sẽ mất dần đi và những cái điểm tốt thì sẽ tăng lên. Chuyện tình của chúng mình thì bắt đầu vào cái thời điểm mà xảy ra dịch Covid-19, lúc mà cả nước đang thực hiện chỉ thị 16. Thì chúng mình quen nhau qua những cái tin nhắn đầu tiên. Thì cái kỷ niệm đầu tiên đó là anh Việt ảnh đăng story, rồi xong mình vô mình comment, mình rep. Thế là từ đó là những cái tin nhắn bắt đầu hình thành. Cứ mỗi ngày một ít thì nó nhiều dần lên, và từ đó là tình cảm của hai đứa phát sinh. Nhưng mãi tới 2 tháng sau thì chúng mình mới gặp nhau lần đầu tiên. Thì khi mà gặp nhau lần đầu tiên thì ấn tượng của mình về anh ấy là mặc cái áo thun màu hồng phấn, mặc cái quần bò và mang cái đôi dép tổ ong màu vàng. Mình thấy thì mình cũng hơi bất ngờ và ngỡ ngàng ngơ ngác. Nhưng mà anh bảo là ảnh đang sống thật với con người của mình đó, nên mình cũng thấy con người rất là thú vị. Thì cái lần gặp đầu tiên của tụi mình là tụi mình đi ăn cơm với nhau. Nhưng mà khi ăn cơm thì do cái lần đầu còn bỡ ngỡ ngại ngùng y thiện nên tụi mình không có nhìn nhau, chỉ nhìn vào cái dĩa cơm thôi. Thì sau khi mà ăn xong thì ảnh về ảnh mới hỏi là em thấy anh như thế nào. Thì mình mới trả lời là em đâu có nhìn anh đâu mà biết anh như thế nào. Đó, câu chuyện của mình thì có rất là nhiều kỷ niệm, nhưng mà đó là một trong những cái kỷ niệm vui và tới bây giờ thì mình vẫn còn nhớ. Behold all the pieces of fortress that once stood. The canvas's colors can't hold like they once could. Listen to the growing sound of all I've known that bids me farewell. I saw the new horizon deep within your eyes as the autumn leaves fell. And I'm in love. Yeah, I'm in love. You broke me like the dawn breaks through the night. Good at hands if there's nothing that they hold. And what good are hearts if you bury them all alone? Oh, everything I knew is turning into ruins in your shadow. And I thought that I'd be ready, but falling isn't steady once you let go. And I'm in love.
heart is on fire. Now I'm yours. You are mine. Our life together, it's heaven's love song. I'll follow your lead as we dance through this life, till storms are still and dark is light. As you take my hand, I come alive and my heart begins.